Quỷ cái, tao nhắn tin cho mày từ sớm giờ sao mày chịu rep tao mày? Tao bận. Ngậm cái mỏ lại. Mày bận cái quần què gì mà hồi sáng chứ mày đăng 6 cái story up 4 tấm hình comment nào mày không rep hết trơn. Mày bận trao của nội mày hả? Không phải vậy đâu. Ngậm cái mỏ lại. Mày nhắn tin cho tao chưa tới 30 giây tao đã rep tin nhắn của mày. Chị mà mỗi lần tao nhắn tin cho mày tao chờ 4-5 ngày chưa thấy mày trả lời, tao chờ như là chó chờ xương vậy đó. Mày vui thì mày trả lời tin nhắn của tao, còn mày không vui thì mày không thèm xem tin nhắn của tao luôn. Con người mày biết điều không? Mày biết nghĩ cho cảm xúc của người khác không mày? Tao biết. Ngậm cái mỏ lại. Là mày biết dữ chưa? 1 lần 2 lần tao có thể bỏ qua, nhưng mà lần nào cũng như lần nấy 10 lần như chục. Hai đứa đang nói chuyện hăng say cái mày im ru 3-4 ngày liên tục, tao tưởng là mày chết không à. Ví dụ như mày muốn kết thúc câu chuyện ở đó, ít nhất mày cũng thả cho tao được dấu like hoặc là cái kênh bật cười, ít nhất mày cũng thả tim được cái tin nhắn của tao chứ. Đằng này mày không thèm xem tin nhắn của tao luôn, mày biến mất như một cơn gió. Tao nói cho mày biết, bạn bè nhắn tin cho nhau là để trò chuyện, để giao lưu, để kết nối với nhau, nhưng chính vì cái hành động của mày, tất cả các mối quan hệ xung quanh mày sẽ mất kết nối với mày, từ từ họ sẽ rời xa mày biết chưa đồ ngu? Tao biết rồi. Ngậm cái bỏ lại. Chắc là vậy là hay, chắc là vậy là hay lắm.